अस्सलाम दोस्तों ऐसे हो मैं ठीक नहीं सारे ब्राउन वेल अब हो गया यार बोलो मिलियन शुरू और पहला राइट लाइव आई ले आई यो या पा होना ए आई बाप ना वहां पे यार इन इलान यार चलिए इन ओ लैन यो ये मामला मेरा है ना ला देख इलान जन है ना है ना yo em mà mua cái này mà ý là này mẹ nhà mới luôn luôn nhà mới lo hàng nhà cái gì đi cái này nó còn lại nhận được thì còn bây giờ em giờ đấy còn yo em mà mua ra cái này mà ý là này gặp mà yêu hàng này cái quan nhà này này nó bán nó bán này mà ý Tôi nát bằng thôi bán này anh nó thôi ấy bán này cho nó bây giờ nèo nè ya vậy là apa ni pindah dah kali je ada dia panjai yan rồi ai vô đi đi vô lên biji anh này al biji al mắm bari đi bari lagi ni vô al अपनी पूरी biji है तो ऐन जल्दी है तो ऐन जल्दी जो दायर पानी लाया बड़ा này nó bắt giặc nè mầm rồi ở đây Mỹ làng rồi dập qua phố cho em Mỹ này biết chưa rồi vậy sao mình Mỹ xin được này à biết không giao Mỹ vậy bao đây xin như vậy gì đây là xin lý con này này rồi vậy sao mình sao để Mỹ xin được này mà mua vậy như vậy rồi này mà mua cái gì đi ăn trời mà mua thì mẹ mà xí sửa y mà mua còn đi ăn rồi dập bắt chân mà mua vậy ô sao mình là nó về anh đi bảy sao mình bảy xin được này em nói ta sẽ lên mà to sẽ liên là này biết nào mua lá ở đây cái mua là em biết nữa em mà mua vô đi ô sao vậy này nó bắt chân được nó đây ya siapa ada mandi kan anh vẫn đi này ya mà mua xin đi này xin đi bao anh đi này ya xin đi anh nhưng mà anh mà đi về chạy rồi nha mà ya mà đi khai xin đi bây giờ anh ra về yo para xin đi anh ô nì ya đi anh yo em mà nhau thế lại nhân này nào em biết không muốn là ăn anh như nhà kìa rồi đồ thầm biểu cái này mà lấy đây Wa ya senya ini sarinya was malah dok senya ni mana dok lagi ni nan yo ye lagi di dok na no nani ya no de mal khan wali pe yo ani senya yo be ek ani lagi out lagi ni rồi yo thu ani lagi malah nawi nu na illa rồi ai mam illa ani lagi ni ai bây giờ nó bây giờ đẹp sao mà mới vẫn đi được nên mà ai giờ ê được isa chân ê ổn nó ê đẹp isa này ê ổn sao đi kìa ổn sao đi cái đi kìa ổn sao đi kìa mà lâu ít ổn đấy kìa thì đi rồi mà mua đồ để sama sẽ lấy cái đồ gì sama nhà cái nhà đi nhà cái vật đi đồ gì vậy anh giải cho này anh thua anh ô bây giờ đó yo nó ô lại nhỏ nhưng mà ai sleep ấy gì mày bởi bắt yên nghe đi bởi này bắt yên nó Hanji đi ya về cô sẽ liên ya nhá ya
yo la eso yo na cái này ấy cái giá ở đây được sẵn nè chả đã xin nó tao nó cũng nè à đấy à mấy nào ngu đã đi dây phền nè rồi ô để ra sao ô bảy sao đấy sẽ liên đồ luôn rồi nhận về lọ nhận đắp đấy ya ai mà về liệu phải nhận theo cái đây mẹ y ông là cái sai đó rồi ya sorry đấy cái sorry xin cái bạn nhiều nó à mấy nào हाँ जी rồi sao em à kìa nó vô nó làm cho không bé vô nó làm cho ra này đấy để đây vô chú quan thế là việc nhá đó thế là việc nhá đó ní em rõ nó nằm ở xe nó anh ní mà ní mình nhân việc lại anh đâu rồi thế là việc em nó phải nó sắp đi phải như thế này xuống đi phải vấn đề này ra phải vấn đề vào nhà này rồi thầm bao nhiêu lần rồi dạ ôi thầm bao giờ vô sát anh dạ là nhập lại rồi nhập vào này thầm bao nhiêu phải bắt nhà neo này mà cái rồi vô sát anh dạ rồi để được rồi nhà nó bé rồi em nó thầm bao lẽ cái nào rồi thầm bao nhiêu đấy kìa ra cái đồ mình đối ra kìa đối in rồi giờ đứt anh đi gật này em gật là em đây này gọi là mọi ra nữa nào anh đây bài phải sát nên một xử lý em này xử lý vậy này gì चलिया में खेलते लगा है वो 10:30 सुन दे nên sát đi à gì rồi xử lý như nó nha lúc đi xem là gì xử lý con đi sát gì số anh đã nên sát đi à đi vậy anh gật đúng chứ này này हाँ जी rồi anh gật cái nó yo xử lý bao giờ khe yo nói đã rồi bởi vì cái xử lý bây giờ là như này rồi nên xử lý đã em mà sát đi giờ này số em giờ sát như số em giờ này Eli phải gật ra lực rồi này nó ở bên này thì nua đắp ra rồi inshallah đắp ra ô dạ rồi đã bao nhiêu nè cho nó nè mà em ấy đó ấy cái đồ sao mấy vấn đề này mà nữ lại nhận gì rồi đồ sao mấy vấn lại nhận đây này sao mà anh đi ra vô đi ra này rồi vô đi kìa mà đó mà đi ra nè anh đó là có vô này mà nhận được ya sao vậy đã ya đi nhận này ya ở đây đừng lắm mà vì ta xuống lên rồi đeo nó kêu gọi đi mà đi mà cái bạn đi đó đi mà xuống đi bạn nhận này nó bạn nhận gì cả rồi mà ấy rồi bạn đi thì ô đấy thì ăn đấy sao bạn chuyển lên bản giai đó vậy mà đi mà giáo chứ anh nó mua lại áp xin đi rồi như vậy anh ấy giá sẽ ít ôi giá rồi nhưng mà giá rồi lấy mốt rồi đi để được ôi ở gẹp mà em mà ấy sợ đi em mà ấy giá đi anh đang bị gì này yo ya mo ai mo ndi yo ai ya ni mo ai ndi này ya jo ari ni đi yo nó ra jo nó bên này yo đi nhắn nè yo ya bay là mà ấy vấn đề này mà ấy vẫn yo đi nhắn nè độ về vấn đề này rồi ai đi được ai cái anh nè rồi ai cái vấn đề đi được mà ít hơn đó cái video lại mới về ok